có cho em rồi. Đấy thử Thật lép 45 rồi. Thử vào vô cho này. Em ơi, em đẩy cái cho cái motor này ra thấy, quay cái motor này ra đi. rồi rồi. Ở đây, bên đây. Không? Đây thầy. Phải đấy thì chó đá ra tí nữa. Lười chuông một tí nữa. Quay đây tí nữa anh quay cái đoàn lên bên tí. Đây. Đây lười chuông một tí nữa này, lười vào trộn cho hết này. Người ta cho lười chuông một tí này nhá. Lười chuông một tí nữa là hết này. Cái nó cứng quá hả? Đứt tay đó. Đặt nước vào đi em. Vạt đây là tay dư này. Đi là vừa đẹp. Ăn khổ đi là đẹp đó. Mà đấy. Vừa thôi. Vào đi. Vào nữa đi. Rồi. 2 ly thôi. Này đẹp không? Rồi kéo ra cái tê luôn đi, kéo ra cái tê coi nào. Đây là của ông chủ Minh nhá, Yên Thành nhá. Bo cái ăn luôn anh em này. Sếp Minh nhìn có thể nó đẹp không ạ? Rồi ok. Cái này có phải đánh bóng lại không là sếp vào đây, đây là ông chủ Minh đây. Rồi. Anh em đặt máy thì đặt đá thì đến ông chủ Minh nhá. Ở Yên Thành nhá, Chi Thành đây. Trung Thành. Trung Thành nhá. Đây bà chủ đấy, bà chủ đang trẻ lắm, xinh gái. Đây, bó một lần cho anh em xem này, đẹp mất xì lánh luôn này. Đó. Anh sản phẩm đã thế nào anh? Ok ok. Ok. Đây là đường cắt này, cái này test anh em coi đường cắt như tôi làm đường môi. Đây đường cắt. Đá đen nét xì lánh đây. Đó. Đó. Cái video này là video bo nhá. Tí nữa Xuyên sẽ làm video cắt clip 45 độ.